trồng hoa hồng nhiều lúc có những cái giây phút lãng mạn mà chỉ có những ai trồng hoa hồng mới có thôi. Ví dụ như ở đây vặt hoa thoải mái và có những giây phút tự sướng như thế này này. Tình yêu đã riêng cho em một đời mãi không quên, bài hát tặng em mỗi tình khát khao, đời bao dông tố đời nhiều trong gai, anh vẫn yêu tình yêu có em thôi đến suốt đời. Các bạn có biết đó là bài hát gì không ạ? Đó là bài hát mãi yêu em Lam Trường. Mãi yêu em Lam Trường. Bao buồn vui ngày tháng đưa ta về đông, người ơi nếu trong cuộc đời thiếu vắng một tình yêu, nếu trong đời anh thiếu em, từng đêm nhạc ru tiếng hát trời vời, hỡi em hỡi em, đời đã cho ta gặp nhau từ đây, trái tim hào gầy những tháng năm chờ mong, biết chẳng lòng anh đã bao ngày, người ơi xin lắng nghe, nay còn tim anh muốn nói.